Cao Phong miền Tây xin chào các bạn nha. Hôm nay mình nấu món mới các bạn. Này là vú dê các bạn. Hôm nay mình ốp vú dê mình nướng nữa các bạn. Rau sống mình ăn kèm với vú dê này các bạn. Giờ mình tính hành ốp nha các bạn. Hôm nay mình ốp xong mình nướng, mời các bạn cùng dùng với mình luôn nha. Mình ốp cho tới cay nha các bạn. Đây là vú dê nha các bạn. Mình ốp chút xíu mình thấm mình nướng xong rồi mời cả nhà cùng dùng với mình luôn nha. Mình cho gia vị vô nha các bạn. Cho nó thơm. Vú dê mình mua về mình rửa sạch rồi mình để sẵn, đỡ mất thời gian các bạn. Bữa nay mình làm ở nhà rồi nên mình chuẩn bị sẵn hết. Ốp để cho nó thấm hồi mình đem mình nướng các bạn. Mình cho lắp chung luôn. Trời, để hồi cho nó thấm các bạn. Còn cà để nguyên trái mình nướng thì muốn cà để nguyên trái nướng ngon hơn. Còn đây là rau sống mình chút xíu mình ăn kèm. Các bạn ăn cái chấm chao các bạn. Chao một xíu mình chấm. Và trong lúc thời gian chờ đợi cái nó thấm mình chấm than các bạn. Mới mua
Giờ bắt đầu mình nướng các bạn. Là chảo có hành mình chút xíu mình nướng vô cà luôn. Bữa nay hơi ồn các bạn, thông cảm giùm mình nha các bạn. Này cà mình chế mới hành lên các bạn. Nướng chế mà hành. Bên đây là rau bắp. Đây là nướng mình nghe các bạn. Mình chín chả đẩy xuống em để nó khét. Không có kịp nữa. Giờ qua đây chắc vô nữa đây. Nó hơi gì cho ấy nó quéo cứng lại coi được. Thơm quá các bạn ơi. Mẹ ăn đi mẹ, ăn đi mẹ. Nóng thấy mày. Ăn đi. Mời cả nhà dùng với mình nha cả nhà. Chưa quay mời cả nhà. Chấm nước. Này đúng không?
Thế thôi mình xin kết thúc clip đây cả nhà ơi. Ồn quá ồn, nhạc quá nhạc. Hẹn cả nhà ở clip sau cả nhà.